tên sản phẩm tiếng Pháp, Glow Mousse Micelle Nettoyante, sữa rửa mặt tạo bọt micelle Farm in Cleanser có thành phần 98% từ thiên nhiên, an toàn cho mọi loại da, da được tẩy trang và làm sạch rượu nhẹ đồng thời giúp da cân bằng, có thể dùng cho da mặt và mắt. Glow là thương hiệu mỹ phẩm thiên nhiên, được biết tới như đứa con lai giữa hai cường quốc mỹ phẩm lớn nhất của thế giới, Pháp và Hàn Quốc. Thuộc tập đoàn Earth Group, top 10 tập đoàn mỹ phẩm lớn nhất nước Pháp với hàng loạt các thương hiệu đình đám. Glow không chỉ khắc phục được hạn chế của mỹ phẩm thiên nhiên thông thường mà còn hội tụ đủ những ưu điểm mà bất kỳ làn da nào cũng cần. Tác dụng mạnh mẽ như mỹ phẩm Pháp và lành tính, dịu nhẹ như mỹ phẩm Hàn, đặc biệt phù hợp với làn da con gái Việt. Glow Micellar Farm in Linser, sữa rửa mặt tạo bọt dịu nhẹ và lành tính. Sữa rửa mặt tạo bọt Glow Micellar Farm in Linser dịu nhẹ và lành tính có thể sử dụng cho cả da mặt và mắt hiệu quả, với khả năng làm sạch da và tẩy trang nhẹ nhàng hai trong một sản phẩm được nhiều chị em ưa thích và lựa chọn sử dụng. Chiết xuất tự nhiên từ hoa mẫu đơn hoàng gia và chất chống oxy hóa lumifenol, sữa rửa mặt tạo bọt lâu micellar farm in cleanser cực an toàn cho mọi loại da khác nhau kể cả da nhạy cảm. Công dụng chính của sữa rửa mặt tạo bọt lâu micellar farm in cleanser, loại bỏ tạp chất và bụi bẩn ô nhiễm trên da, da được tẩy trang và làm sạch dịu nhẹ, da được cân bằng, thoáng mát, thoải mái hơn, làn da sạch sẽ, tươi sáng thành phần chính của sữa rửa mặt tạo bọt lâu micellar farm in cleanser, 98% thành phần được chiết xuất từ thiên nhiên, glycerin thực vật, saponin thực vật, chất chống oxy hóa lumifenol, hoa mẫu đơn hoàng gia. Hiệu quả của sữa rửa mặt tạo bọt lâu micellar farm in cleanser, da được làm sạch 100%, bụi bẩn và các hạt ô nhiễm được loại bỏ 90%, da mềm mại và thoáng mát, sảng khoái tới 90%, độ hài lòng của sản phẩm là 95% đối tượng phù hợp với sữa rửa mặt tạo bọt lâu micellar farm in cleanser với thành phần tự nhiên và khả năng làm sạch rượu nhẹ sản phẩm phù hợp với mọi loại da có thể dùng cho da mặt và cả mắt